chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Bãi đất hoang sau nhà của tác giả Nguyễn Ngọc Ngạn. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Lần đầu tiên Vân tận mắt chứng kiến một người chết cách đây hơn 1 năm lúc còn ở Việt Nam. Chứng kiến một người chết có nghĩa là nhìn người ấy đang từ cõi sống đột ngột bước sang thế giới bên kia. Đó là ông Thọ ở cách nhà Vân 3 căn trên cùng một con hẻm nhỏ thuộc phường 10, quận Tân Bình. Chẳng phải vì là hàng xóm mà Vân quen ông, láng giềng thật xa, mỗi người có một cuộc sống nên cũng ít khi gặp nhau, huống chi ông lại hơn Vân quá nhiều tuổi. Nếu xưng hô cho đúng thì Vân phải gọi ông bằng chú. Nhưng sở dĩ Vân thân với ông chỉ vì ông là tài xế xe buýt trên lộ trình từ nhà Vân đến sở làm. Dù muốn dù không, ngày nào Vân cũng phải gặp ít nhất một lần vào buổi sáng. Có một dạo xe buýt là phương tiện chuyên chở công cộng rất đắt khách, chuyến nào cũng chật ních. Nhưng khi Việt Nam chuyển sang kinh tế thị trường thì dân Sài Gòn mườm mượp mua xe gắn máy. Lại thêm xe ôm phát triển, xe buýt dần dà trở nên ế ẩm vì đi lại chậm chạp trên đường phố đông đúc mà ít ai tôn trọng luật lưu thông. Chỉ có những hành khách không có phương tiện khác như Vân mới bất đắc dĩ phải bám với xe buýt mà thôi. Xe vắng khách nên mỗi khi thấy Vân bước lên, ông Thọ thường vui vẻ hỏi chuyện vu vơ, mặc dù trên nguyên tắc ông không được nói chuyện khi lái xe. Vân cũng hân hoan đáp lại, chọn cái ghế trống gần ông để đàm đạo cho quên đoạn đường tới sở làm. Đại khái thì toàn những câu xã giao thủ tục thôi. Lâu lâu nếu trong con hẻm nhà Vân có chuyện gì bất thường xảy ra thì hai người mới có đề tài để bình luận. Ông Thọ không có vợ con, sống nhờ nhà người anh ruột, nhập chung hộ khẩu và coi gia đình người anh như gia đình mình. Ở tuổi 45, mặt ông khắc khổ ưu tư, nước da đen sạm và mái tóc phía trước hơi dài, lúc nào cũng rủ xuống trán, làm Vân thấy rất ngứa mắt. Ông ít cười, dù nụ cười rất tươi, hàm răng đều như hạt bắp. Phải cái tội là lúc nào cũng úa vàng vì khói thuốc. Ông nghiện thuốc lá nặng, trong túi lúc nào cũng có gói mai, loại thuốc đen nội hóa ít người hút. Mỗi khi đường kẹt xe, ông thường chạy xuống rít một điếu hoặc có khi chỉ vài hơi rồi lại leo lên lái tiếp. Dân Sài Gòn hút thuốc nhiều nên chẳng ai thấy ngứa mắt và cũng không thấy khó chịu vì khói thuốc. Một buổi sáng trên đường đi làm như thường lệ, Vân ngồi ngay chiếc ghế sau lưng ông, đang kể câu chuyện bắt ghen trong xóm và xe đang chạy ngon trớn, thì Vân bỗng giật mình, thấy xe buýt tự dưng rẽ nghiêng sang bên phải, rồi leo hẳn lên lề, hút mạnh vào một gốc cây rồi dừng lại. Xe vẫn nổ máy, nhưng ông Thọ gục xuống trên tay lái, làm còi xe cứ inh ỏi réo liên tục. Cũng may gặp khúc lề đường rộng lại có cây lớn chắn lối nên xe không cán phải người bộ hành hoặc đâm vào nhà người ta. Hành khách nhốn nháo đứng ngồi cả lên. Vân lay vai ông Thọ và hốt hoảng hỏi: "Ý thôi chết, lạc tay lái hả ông Thọ? Tỉnh dậy ông Thọ." Nhưng lay mãi mà ông không trả lời. Hành khách xôn xao đưa mắt nhìn nhau rồi bỏ xuống tìm phương tiện chuyên chở khác vì sợ trễ giờ làm việc. Vài người hiếu kỳ, phần lớn là khách quen, ngày ngày vẫn đi cùng chuyến này, xúm lại cùng với Vân, lôi đầu ông Thọ ngồi thẳng lên. Lập tức tiếng còi xe ngưng bặt. Ông Thọ nghẽo đầu sang một bên, mặt xám ngắt, miệng hơi há ra và đôi mắt lạc thần vẫn mở trừng trừng, nhưng rõ ràng là mất hết sinh khí. Ông đứng tim chết mà người ta xét theo lối dân gian là ông bị trúng gió. Và không ai tin là ông đã chết thật, bởi nó xảy ra quá đột ngột. Vân lo lắng nhìn quanh và hỏi: "Có ai có dầu nhị thiên đường không? Dầu gì cũng được, cho tôi mượn." Đám đông xung quanh mỗi người một câu.
Trời trời, ông bà nào chịu khó chạy lên ngã tư, thấy ông công an kêu giùm cho một cái. Người khác lại bảo, kêu xe cứu thương, chứ chờ công an đến kiếp nào. Người ta giật tóc mai, lắc mạnh hai vai ông hoặc ấn mạnh vào ngực ông, hy vọng có thể giúp ông hồi tỉnh trong lúc chờ vào nhà thương. Nhưng tất cả đều vô ích, có người thất vọng than. Thôi, chắc chết rồi, chết thiệt rồi, 100% là trúng gió rồi. Trời đất ơi, lúc này gió độc lắm ngang. Cùng với nhận xét ấy, người ta tản mát xuống xe, lảng ra xa, tránh những phiền toái, lát nữa khi nhân viên công lực đến thẩm vấn. Nhưng Vân không bỏ đi được, không nỡ bỏ ông hàng xóm, bởi nàng vẫn bám víu ý nghĩ là ông chưa chết hẳn, chỉ bất tỉnh nhân sự mà thôi. Nàng xuống xe, mặt nhợt nhạt ngó quanh, rồi vẫy chiếc xích lô máy, rồi nhờ người tài xế đỡ ông Thọ xuống và chở vào bệnh viện. Nàng bảo, nhanh nhanh thì may ra cứu kịp nhé, chắc ông ấy chỉ bị nghẹt thở thôi, chưa có chết hẳn đâu. Rồi nàng móc bóp lấy tiền trả ông xích lô, nhưng ông xích lô ngơ ngác nhìn Vân và hỏi, bộ cô không đi với ông ấy sao? Đâu có được, cô không có đi chung thì tôi không có chở ông ấy đâu. Giỡn hoài, bộ tôi ngu sao? Vân khẩn khoản, ông ơi, tội nghiệp người ta bị ngất xỉu, ông làm ơn đưa vào nhà thương giùm, tại tôi còn phải đi làm. Ông xích lô trợn mắt đáp, ngất xỉu đâu mà ngất xỉu, ổng chết ngắt rồi, đưa vào bệnh viện, người ta hỏi tôi lôi thôi lắm cô ơi, phải có người nhà mới biết đường mà trả lời chứ. Vân nhìn ông Thọ một lần nữa, quả thật ông chết rồi, cái xác không hồn, nằm rũ trên xích lô, đầu nghiêng sang một bên, mắt vẫn trợn trừng và mồm vẫn há ra. Nàng bảo ông xích lô, nhưng mà tôi cũng đâu phải là người nhà. Ông xích lô vừa kinh ngạc vừa bực bội, dậm chân lắc đầu lia lịa. Ông toan chửi thề, nhưng nhớ rằng trước mặt phụ nữ nên gắt lên. Cô không phải là người nhà của ông ấy thì mắc mớ gì cô đòi đưa ông ấy vào nhà thương? Con người sao khờ quá. Rồi công an hỏi cung về cái chết của ông ấy, rồi cô trả lời làm sao? Vân cũng chợt nhận ra mình tự mang cái ách giữa đàn vào cổ, nhưng một phần vì là người quen, một phần thì bây giờ cũng đã lỡ rồi, làm sao rút lui được. Nàng cứ tưởng ông chỉ ngất xỉu nên mới động lòng tìm cách cứu chữa, gọi xích lô đưa vào bệnh viện. Không ngờ ông đã về bên kia thế giới. Từ lúc nghe ông xích lô xác quyết là ông Thọ đã chết, tự dưng chính Vân cũng thấy rờn rợn và không dám nhìn mặt ông nữa. Nhưng bây giờ biết làm sao, khách bộ hành đi ngang hiếu kỳ, bu lại mỗi lúc một đông hơn, vì ông xích lô khua chân múa tay nói quá lớn. Ông chán nản bảo Vân, cà chớn, mới sáng sớm đã gặp xui, bây giờ cô phụ tôi khiêng ổng lên, bỏ lại trên xe buýt đi, rồi ai muốn làm gì thì làm, tôi không có dính vào vụ này đâu nghe. Dứt lời, ông xách nách xác chết và bảo Vân đỡ hai chân ông Thọ. Vân ngần ngại đứng yên, ông xích lô phải nạt lớn, nàng mới chịu bắt tay vào khệ nệ khiêng cái xác không hồn lên xe buýt, đặt vào sau tay lái. Rồi ông xích lô lao phắt xuống đường, lên xe phóng vội đi, miệng còn lào nhào, chửi Vân là đồ ngu. Vân xuống xe, đứng phân vân bên lề đường, không biết nên bỏ đi hay chờ cảnh sát tới để tường trình. Đám đông bu quanh, mỗi người hỏi một câu. Vân lơ đãng trả lời, rồi quyết định đón Honda ôm về báo tin cho gia đình ông Thọ biết, và vào nhà thương làm thủ tục nhận xác của ông chôn. Định mệnh sắp đặt khiến ông chết đột ngột và tình cờ, Vân lại là người đầu tiên chứng kiến cái chết bất ngờ của ông giữa lúc ông đang nói chuyện với nàng. Cách đây hơn 1 tháng, Vân có khoe với ông là nàng đang chờ sang Canada định cư do người Anh bảo lãnh. Ông Thọ chớp mắt bảo, mừng cho cô. Nhưng rõ ràng giọng ông có một chút buồn tủi cho thân phận mình. Ước mơ xuất ngoại mà không có con đường nào, ông bảo Vân. Tôi cũng có nghe nói cô sắp ra nước ngoài, người ta bảo vì vậy cô nhất định chưa chịu lấy chồng. Vân cười rồi nói lại,
Trước khi đi, thế nào gia đình tôi cũng làm tiệc giã từ bà con lối xóm mà, mời ông sang cho vui với gia đình tôi nhé. Vâng, quý hóa quá. Cô nghĩ đến tôi là tôi mừng rồi. Tôi thì phải qua tiễn chân cô chứ. Câu chuyện tưởng như mới hôm qua, Vân chưa lên đường, chưa kịp làm tiệc mời ông Thọ thì ông đã về bên kia thế giới. Vân chạy về nhà báo tin rồi cùng người anh ông Thọ lãnh ông từ nhà xác về, mua đất chôn ở nghĩa trang Tân Việt gần Bà Quẹo. Vân có mặt từ đầu đến cuối, từ lúc tẩm liệm cho tới khi hạ huyệt. Đám tang ông Thọ thưa thớt lại gặp ngày mưa to gió lớn. Nghĩa trang ở vào khu đất trũng, nước ngập mênh mông, quan tài thả xuống, huyệt cứ nổi lên bền, khiến người ta phải dùng gậy dí hai đầu xuống để lấp đất. Mà lấp bao nhiêu đất, đất biến ngay thành bùn theo nước trôi đi. Người nhà vất vả lắm, ông Thọ mới chịu an lòng. Gần 1 năm sau, Vân lên đường sang Canada, tạm thời ở chung với gia đình người anh đã bảo lãnh, tên là Hiếu. Anh có vợ 3 con tại Toronto. Hiếu mới mua nhà trước khi Vân qua, căn nhà mới ở vùng ngoại ô phía bắc Toronto, nằm trong khu vực vừa khai phá, giá tương đối rẻ và đất xung quanh còn rất khoảng cách. Phía sau nhà Hiếu cách một bãi đất trống, mọc đầy cỏ hoang rồi mới tới bìa rừng. Bãi đất trống ấy cũng nằm trong kế hoạch xây cất tư gia hoặc chung cư, nhưng vì tạm thời kinh tế xuống, ngành địa ốc suy thoái nên người ta khựng lại bỏ không. Gia đình Hiếu có 5 người, nhưng 2 đứa con đầu vừa lên đại học và đi ở xa, ở nội trú luôn trong trường, nên nhà chỉ còn 2 vợ chồng với cô con gái út 14 tuổi. Vợ chồng Hiếu chiếm ngụ cái phòng ngủ chính trên lầu, đứa con gái cũng có buồng ngủ riêng bên cạnh. Dưới nhà bên cạnh buồng tắm có một phòng nhỏ dành cho Vân, sát bức tường sau có cửa sổ trông ra bãi đất trống quạnh hiu. Ngày ngày nhìn cảnh tượng hoang vu vắng lặng sau nhà, Vân còn đang nhớ Sài Gòn da diết, thì bà chị dâu đã xa gần giục chồng kiếm việc cho Vân. Thật ra thì chẳng cần chị phải giục, chính Hiếu cũng đang để ý tìm việc cho Vân, để nàng có thêm tiền chi dụng. Và nhất là để vợ Hiếu khỏi cằn nhằn. 2 vợ chồng Hiếu cùng đi làm cả, cho nên vợ Hiếu rất ngứa mắt khi thấy Vân qua ở đây mà cứ ngồi im trong nhà. 3 tháng sau thì Hiếu tìm được việc cho em gái ở một tiệm cà phê Donut mở 24 tiếng một ngày. Tiệm nằm ở khu vực downtown, nghĩa là trung tâm của thành phố Toronto. Họ cho Vân làm ca đêm, bắt đầu từ 11 giờ đến 7 giờ sáng. Hiếu an ủi em: "Thôi, em cứ chịu khó làm tạm đi, rồi một thời gian sau sẽ đổi sang ca ban ngày. Họ có hứa với tao như vậy. Ca đêm thì buồn ngủ, nhưng mà bù lại thì ít khách hơn ban ngày." Vân vui vẻ đáp: "Thì em có ngại gì đâu, ngồi nhà chán chết." Hiếu tỉ mỉ dặn dò Vân những kinh nghiệm làm việc nơi xứ lạ để em khỏi bỡ ngỡ, rồi Hiếu chỉ dẫn cho Vân cách đón xe đi làm. Vì là khu Tân Lập, ngoại ô nên trước cửa nhà Hiếu, tuy đường xá mới mẻ nhưng chưa có xe buýt. Vân sẽ phải đi bộ một khoảng khá xa để ra con lộ chính, lấy xe buýt đưa nàng tới trạm metro. Rồi khi từ trạm metro trồi lên, nàng sẽ phải đón thêm một chuyến xe buýt nữa mới đến downtown, chỗ nàng làm việc. Hiếu dự trù vài tháng nữa sẽ bắt Vân đi học lái xe, sắm chiếc xe hơi cũ cho em gái đỡ vất vả. Hiếu lấy thêm chìa khóa nhà trao cho em, rồi cẩn thận bắt em ghi số phone nhà, số phone tiệm donut và số phone chỗ Hiếu làm việc. Cất kỹ vào bóp để lúc cần thì liên lạc, nhất là lúc chẳng may Vân bị lạc đường. Hiếu bảo: "Mày đi làm ca đêm cũng khỏe, sáng khỏi phải dậy sớm, ban ngày tha hồ mà ngủ, đường xá không kẹt xe. Xe buýt thì rộng rãi, khỏi phải đứng mỏi chân." Vân biết ông anh vì tội nghiệp mình nên cứ phải tìm cách an ủi. Nàng che giấu nét xúc động và bảo:
Anh khỏi phải lo, việc gì em làm cũng được mà, ở Việt Nam em quen vất vả rồi. Với lại đi làm học tiếng Anh còn nhanh hơn đi học trong sách nữa. Sáng hôm sau, Vân dậy sớm hơn thường lệ, dù mãi đến tối mới phải đi làm. Ngày đầu nhận việc, nàng hồi hộp không ngủ yên giấc. Nàng lục đục một lúc, rồi vợ chồng Hiếu mới từ trên lầu bước xuống. Bà chị dâu hôm nay nhìn Vân âu yếm hơn vì nàng đã có việc làm. Không ngồi chơi ăn bám như 3 tháng vừa qua. Việc của Vân tuy lương chẳng có bao nhiêu, nhưng chính Vân cũng mừng thầm trong bụng, bởi từ nay khỏi phải nhìn nét mặt hầm hầm, đi ra đi vào, lườm nguýt của chị dâu. Hai vợ chồng Hiếu chuẩn bị đi làm sớm, đứa con gái đáng lẽ chưa cần đi gấp, nhưng tiện xe của bố mẹ nên cũng ké luôn tới trường, khỏi phải cuốc bộ. Nhà chỉ còn mình Vân ngồi ăn sáng, nàng dự định sẽ ngủ thêm một giấc nữa rồi dậy nấu cơm cho cả nhà ăn chiều. Riêng Hiếu thì cứ nằng nặc bảo Vân phải ngủ một giấc dài, phải đến gần giờ đi làm hẳn thức. Vân gật đầu đồng ý, nhưng lúc cả nhà đi rồi, nàng chỉ ngồi coi tivi hoặc thơ thẩn ra trước nhà rồi lại vô làm bếp, muốn ngủ cũng không ngủ được. Buổi tối hôm ấy, cơm nước xong, cả nhà ngồi coi tivi một lúc, rồi Vân chuẩn bị đi làm. Muốn chắc ăn, nàng ra khỏi nhà lúc 9 giờ rưỡi mới không sợ trễ giờ. Trời cuối tháng 11 bắt đầu se lạnh và mau tối, mới khoảng 5 giờ chiều là đã thấy âm u xám ngắt. Có năm Toronto giờ này tuyết đã trắng xóa. Năm nay trời khô nhưng gió buốt, nhất là quanh nhà Hiếu còn quá nhiều bãi đất trống. Vân mặc quần jean, 2-3 lớp áo trong áo ngoài, cổ quấn khăn, chân đi giày bata, tay cầm cái túi đựng thức ăn và dăm ba đồ lặt vặt. Nàng lầm lũi lội bộ qua mấy khúc đường vắng tanh, tăm tối rồi mới đến con lộ chính. Đúng như Hiếu nói, giờ này người và xe đã vơi hẳn, nên ở trạm xe buýt chỉ có một hành khách đang đợi, đó là một bà người Canada. Ngồi trên ghế băng trong nhà lồng kiến, sốt ruột nhìn về hướng xe buýt tới. Vân cũng bước hẳn vào trong nhà kiến để tránh gió. Nàng gật đầu chào bà cụ rồi ngồi xuống bên cạnh và cùng quay mặt về hướng xe sẽ đến. Khoảng hơn 5 phút thì nàng vui mừng thấy xe buýt hiện ra xa xa mờ mờ với ánh đèn đường. Nàng vội đứng dậy, bước hẳn ra ngoài, bà cụ cũng bước theo Vân, co ro đứng sát lề. Vân ngước nhìn con số khá lớn ghi trên đầu xe và hài lòng gật đầu vì đúng số xe mà Hiếu đã dặn. Mới đi xe buýt lần đầu, nàng rất sợ lầm lộ trình rồi không biết cách nào mà quay về. Chiếc xe buýt nặng nề lăn bánh tới và tách vào lề. Vân đứng trước, một tay xách túi đồ ăn, một tay cầm sẵn 2 đồng bạc cắt. Bà cụ đứng sau lẩm bẩm, nói một mình thứ tiếng Anh, pha giọng Ý rất khó nghe. Xe buýt vừa mở cửa, Vân hăm hở bước lên, bỗng nàng giật mình sửng sốt kêu lên, đứng khựng lại và run rẩy muốn té quỵ xuống đất, bởi vì người lái xe buýt chính là ông Thọ ngay trước mặt nàng. Giờ này ông lại ngồi sau tay lái bên Canada. Quay đầu nhìn Vân cười rạng rỡ. Cái khác duy nhất giữa ông Thọ lúc trước và ông Thọ lúc này chỉ là da mặt không đen sạm như xưa mà trắng bệt, có pha chút xanh xao, y như bôi một lớp sáp trên mặt. Hàm răng ông cũng không còn vàng ám khói như nghệ mà trái lại trắng nhợt như nước sơn, khiến nụ cười trông thật ma quái. Nhất định là ông Thọ rồi, không thể lầm được. Vân tái mặt, đánh rớt cái túi thức ăn xuống đất, lạng quạng bước lùi lại mấy bước rồi kinh hồn quay đầu chạy. Bà cụ người Canada đứng sau Vân, đưa 2 tay đỡ lấy vai Vân và hỏi bằng tiếng Anh. Cái gì thế? Cô làm sao vậy? Vân không hiểu gì, run rẩy chỉ ông tài xế và ấp úng mãi mới nói được một câu nửa tiếng Anh nửa tiếng Việt. Ông ấy chết rồi, he died. Ông tài xế là người chết lâu rồi.
Rồi nàng quay lưng cắm cổ chạy. Bà cụ vừa leo lên vừa ngạc nhiên nhìn theo Vân lẩm bẩm vài tiếng không ai nghe rõ. Chạy được một khoảng khá xa, vào hẳn trước dãy phố, Vân mới dừng lại thở. Nàng quay đầu nhìn lại trạm xe thì chiếc xe buýt đã mất hút, không thấy dấu vết gì nữa. Chỉ còn trơ lại cái nhà kiến với ngọn đèn đường vàng úa. Dãy phố chỗ Vân đứng, nhiều cửa tiệm đã đóng im lìm, ngoại trừ những quán cà phê, nhà hàng ăn và tiệm tạp hóa. Vân mệt quá ngồi đại xuống bậc thềm bên cạnh tiệm bánh ngọt đang chuẩn bị đóng cửa. Hơi thở nàng vẫn còn dồn dập. Nàng nhớ lại nguyên vẹn khuôn mặt trắng xanh và hàm răng trắng ngời của ông Thọ lúc thấy nàng vừa bước lên xe, làm toàn thân nàng lạnh buốt như cơn bão bất ngờ thổi buốt thấu xương. Nàng không thể lầm được, ông Thọ đã chết. Chính nàng đã đi đám tang và chôn ông ở nghĩa trang Tân Việt bà Quẹo. Sao giờ này lại lái xe buýt bên Canada? Phân vân suy nghĩ, đầu óc hoang mang, khuôn mặt đẫm đờ, quên cả cảnh vật xung quanh, đến nỗi chủ tiệm bánh ngọt bên cạnh phải giục nàng đứng dậy để họ đổ rác vì nàng đang ngồi ngay bên cạnh thùng rác. Vân đứng mép vào ngưỡng cửa nhìn ra đường. Nàng nhớ tới lời Hiếu dặn là buổi tối cứ khoảng 20 phút có một chuyến xe buýt. Giờ đi làm và tan sở thì nhịp độ mau hơn. Vân uể oải bước đi, trở lại trạm cũ, đứng chờ chuyến xe kế tiếp. Buổi đầu mà đến trễ, thế nào cũng bị mắng, có khi mất việc cũng chưa biết chừng. Vân chớp mắt, thở dài, sực nhớ ra túi thức ăn lúc nãy đánh rớt. Vân cúi xuống nhìn lòng đường, nhưng cái túi đã bị xe cán nát, bây giờ chẳng còn hình dạng gì nữa. Vân lại thở dài, gió khuya thổi vù vù từng cơn lạnh buốt. Nàng đứng hẳn vào trong nhà lồng kiến, trạm xe vắng ngắt, không có ai ngoài nàng. Một lúc sau, từ khá xa xa, Vân thấy chiếc xe buýt khác lờ mờ xuất hiện, mỗi lúc một rõ ràng. Nàng vén tay áo nhìn đồng hồ và hy vọng đón chuyến này vẫn còn kịp giờ đến tiệm cà phê Donut. Nhưng bỗng nàng sực nghĩ ra một điều làm nàng rùng mình lạnh toát, vì biết đâu trên xe buýt kia người tài xế cũng vẫn chính là ông Thọ. Rõ ràng là hồn ông đã theo nàng từ Việt Nam qua đây. Nàng mở to mắt nhìn chiếc xe đang lù lù tiến đến. Rồi khi xe chỉ còn cách khoảng chưa đầy 100 thước thì do một động lực mạnh mẽ thôi thúc trong lòng, Vân bỗng hốt hoảng bỏ chạy. Nàng chạy ra chỗ cũ, dãy phố chỉ còn vài căn tiệm mở cửa. Nàng đứng sát vách tường và đăm đăm nhìn ra. Khoảng cách xa quá mà trời lại tối, nàng không thấy được mặt người tài xế trên xe buýt, nên không biết được người tài xế đó có phải là ông Thọ hay không. Chỉ biết chiếc xe đó hầu như trống rỗng, không có hành khách. Chiếc xe đi rồi, nàng đứng thở bần thần vì không biết tính sao. Đón xe buýt thì nàng sợ gặp hồn ma ông Thọ, mà gọi taxi thì Vân không biết có đủ tiền không. Vì nàng chưa biết từ đây ra trung tâm thành phố sẽ tốn bao nhiêu, nhất là dù muốn kêu taxi, Vân cũng không biết kêu ở đâu, số điện thoại nào. Cuối cùng nàng đành đi bộ về nhà và dự định sẽ báo cho Hiếu biết hôm nay nàng không đi làm để nhờ Hiếu phone cho tiệm Donut. Biết Hiếu sẽ trách, nhất là bà vợ, nhưng Vân không còn cách nào khác, trừ trường hợp Hiếu lái xe đích thân chở nàng đi làm. Vân lầm lũi bước đi trên con đường chưa kịp tráng nhựa, chạy ngoằn ngoèo giữa dải đất trống, cỏ mọc bừa bãi, bắt đầu chết úa vì thời tiết. Nàng sang đây vào cuối tháng 8, trời Toronto còn nắng ấm chan hòa, mới gần 3 tháng trôi qua, cái lạnh lẽo heo mây đã đến thật nhanh, càng gợi nỗi nhớ Sài Gòn. Nhưng nhớ ai thì nhớ, chứ chưa bao giờ nàng mảy may nhớ đến ông Thọ, dù chỉ thoáng trong giây phút. Mãi đến lúc nãy, sau khi hồn ông hiện về, nàng mới nhớ lan máng, hình như trong sắp hình nàng mang theo có bức ảnh cháp đám tang ông. Trong đó nàng đứng bên cạnh thân nhân ông dưới làn mưa nhỏ sau khi hạ huyệt.
nghĩa là ông Thọ đã chết thật, đã nằm sâu trong lòng đất. Chính nàng đưa ra nghĩa địa, tại sao giờ này lại sang đây? Trong thế gian, người có giống người, nhưng không thể giống như vậy được. Huống chi người Việt, đâu có ai chen vào được ngành lái xe buýt công cộng. Vân cắm đầu bước đi giữa tiếng gió vi vút lâu lâu rít lên từng cơn quanh khu đất trống tối tăm. Dãy nhà Tân Lập hiện ra mờ mờ, thấp thoáng ánh đèn, trong đó có nhà Hiếu. Vân bỗng nhận ra mình không phải là kẻ độc hành trên con đường lởm chởm đá vụn này. Sau lưng nàng rõ ràng có tiếng bước chân người đi nhanh, mỗi lúc một gần nàng hơn. Tiếng giày đàn ông mạnh bạo trên lớp đá vụn nghe xào xạc. Nàng đi chậm lại, tránh sang một bên để nhường bước cho người phía sau tiến lên. Nhưng tiếng giày cứ ở sau lưng Vân, không vượt lên phía trước. Tò mò nàng quay sang lại thì không thấy ai. Hoàn toàn trên quãng đường vắng quanh nàng không có một bóng người. Nàng giật thót người và rảo bước nhanh hơn, thì tiếng bước chân vô hình lại cũng tiến mau hơn theo sau lưng nàng. Nàng lấy hết can đảm quay phát lại thì vẫn không thấy ai. Từ phía xung quanh không có người, chỉ có gió thổi vù vù. Vân kinh hãi bỏ chạy, nhưng đôi chân dường như ghì lại, níu lấy không cho nàng bỏ trốn. Vân vùng vẫy lao tới, vấp chân té sấp xuống đường. Nàng luống cuống đứng dậy, vừa thở vừa chạy ngay tới trước cửa. Vân hoàng hồn ngước lên nhìn 3 bậc cầu thang, tay cầm chìa khóa. Khu nhà tiền chế mới cất nằm san sát nhau. Nhà này cách nhà kia chỉ hơn 1 thước, nhưng con đường trước mặt thì rộng thênh thang và thường xuyên vắng lặng. Đang tra chìa khóa vào cửa, bỗng nhiên giật thoát người, vì nhìn qua màn cửa sổ nhà bếp, thấy thấp thoáng bóng người đàn ông lờ mờ đi lại trong nhà, làm nàng liên tưởng ngay đến bóng ma ông Thọ. Nhưng thật ra đó chỉ là Hiếu đang lấy nước trong tủ lạnh, bưng lên lầu. Nghe tiếng chìa khóa lách cách ở ổ, Hiếu giật mình, đứng khựng lại ở chân cầu thang và hỏi bằng tiếng Việt lẫn tiếng Anh: "Ai đó? Ai mở cửa đó?" Rồi anh từ từ tiến ra, vừa lúc cánh cửa mở và Vân xuất hiện. Hiếu ngơ ngác hỏi: "Sao lại về? Quên cái gì hả?" Vân vừa thở hổn hển vừa đáp vắn tắt: Tại em gặp ma." Trên nhà vợ Hiếu và con bé Mỹ Linh nghe tiếng ồn ào cũng bước ra và đi xuống. Hiếu biết em gái mình không phải hạng người lười biếng, trốn việc, huống chi anh cũng vừa nhận ra sắc mặt tái mét của Vân. Nhưng cái lý do Vân đưa ra là một điều không thể chấp nhận được, vì ngoài sự tưởng tượng của anh nhăn mặt hỏi lại: "Mày nói cái gì? Mày gặp ma à? Gặp ở đâu? Sao lại có chuyện lạ đời như vậy? Canada này làm gì có ma?" Vừa nói, Hiếu vừa tiến lại đặt cốc nước lạnh xuống bàn. Vân bưng ngay ly nước của anh uống cạn vì cổ họng đang khát khô. Nàng cởi áo khoác, máng lên thành ghế rồi kéo ghế ngồi. Hiếu cũng ngồi đối diện em, trố mắt nhìn ngờ vực. Mặc dầu anh thấy rõ đôi mắt Vân chưa tan nỗi kinh hoàng. Vợ Hiếu và con gái kéo tới, tất cả đều ngồi ở bàn ăn. Thấy vợ bên cạnh, Hiếu nhắc lại câu hỏi: "Tại sao đang đi làm lại bỏ về là thế nào?" Vân đặt cái ly xuống bàn và nói: "Thì em đã nói với anh rồi, nhưng mà em hỏi anh là anh có nhớ cái ông Thọ ở gần nhà mình không? Cùng con hẻm nhà mình đó, cách nhà mình 3 căn đó, anh có nhớ không đã? Cái ông Thọ ngày xưa ổng đi lính, cái lúc mà em còn bé xíu á." Hiếu ngắt lời: "Tao đi lâu quá rồi đâu có nhớ, nhưng mà mày làm sao? Mày nhắc đến ông ấy để làm gì mới được chứ?" Vân khổ sở kể tiếp: "Trời ơi, ông ấy chết rồi. Lúc sau này ổng lái xe buýt, rồi chết luôn trên xe buýt. Cái lúc mà ổng chết á, thì em có mặt trên chuyến xe buýt đó, rồi chính em đưa ông ấy ra nghĩa địa." Càng sốt ruột, Hiếu cắt ngang: "Nhưng mà rồi sao? Ông ấy chết thì có dính dáng gì đến mày?" Vân mở to mắt, nhìn anh nhấn mạnh: "Thì ổng chết cả năm nay rồi. Bỗng dưng lúc em lên xe buýt thì em thấy chính ổng ngồi lái." Hiếu nhìn em toan phì cười. Vợ Hiếu mỉa mai chen vào:
Cô mới qua Canada mà coi tivi nhiều quá, nói chuyện như thế mà cũng mở mồm ra nói được. Không muốn đi làm thì ở nhà, bịa đặt chuyện ma làm cái gì không biết. Vân bực bội đứng dậy đi lại phía tủ lạnh, lấy thêm ly nước và gắt nhẹ. Em nói thật chứ bịa đặt cái gì, chính em thấy ông Thọ ngồi lấy xe. Vừa thấy em, ổng nhe răng ra cười rồi gật đầu chào em. Trời ơi, em sợ quá, em bỏ chạy về liền. Cả nhà cùng im lặng, nhưng rõ ràng không ai tin lời Vân. Một lúc sau, con bé Mỹ Linh lên tiếng. Chắc cô phải đi bác sĩ tâm thần quá à. Vân thở dài thường thượt rồi bực bội bảo Hiếu. Tức quá, em không mang tấm hình nào của ông ấy. Anh nhìn mặt là anh nhớ ra ngay. Anh không tin thì tối mai anh ra trạm xe buýt với em. Hiếu trầm ngâm nói. Tao phải đi ngủ sớm, đâu có thức được mà đưa mày đi làm. Mà đi taxi thì lương mày không có đủ trả. Rồi Hiếu quay sang đột ngột hỏi vợ. Em có nhớ ông Thọ không? Vợ Hiếu gật đầu. Nhớ nhưng mà không rõ lắm. Hồi em mới lấy anh, thỉnh thoảng gặp ông ấy đi ngang nhà mình ấy. Nghe nói chết bất đắc kỳ tử mà, hình như là đứt mạch máu. Nhưng mà giá như ông ấy làm ma hiện về thì hiện bên Việt Nam, chứ ma nào mà đi du lịch tận sang đây. Câu nói ấy, vợ Hiếu mỉm cười như chế giễu Vân. Hiếu vội lên tiếng bảo Vân. Tao có cách này. Tối mai mày đừng có đón chuyến xe buýt 9 giờ rưỡi như tối nay nữa. Mày chịu khó đi sớm hơn nửa giờ. Đón chuyến trước khoảng 9 giờ. Như vậy mày sẽ khỏi phải gặp ông tài xế bữa nay. Trong thiên hạ thì thiếu gì người giống nhau. Nhưng mà muốn chắc ăn thì đi chuyến khác, khỏi gặp ông tài xế bữa nay mà mày bảo là ma. Vân hài lòng đáp. Vâng, em cũng định như vậy. Đi sớm nửa giờ cũng được, chứ ngồi nhà làm gì. Đến tiệm trước thì càng vui. Vợ Hiếu chỉ muốn em chồng đi làm nên đề nghị thêm. Còn muốn chắc ăn nữa thì chịu khó cuốc bộ thêm lót đường nữa. Thay vì đón xe ở đường số 4 thì qua hẳn đường số 5. Hai đường đó song song với nhau mà, xe nào cũng dẫn đến metro, rồi đằng nào cũng đổi xe buýt mới ra downtown được. Vân gật gù đồng ý. Vâng, có lẽ như thế thì sẽ ăn hơn. Hiếu biết em không muốn ở nhà nên gật gù nhắc lại. Cứ như vậy đi, chịu khó đi sớm một tí. Ngừng một chút, anh hỏi thêm. Thế tối nay thì sao? Bây giờ thì sao? Mày có đi làm hay không? Vân im lặng đáp. Hình ảnh ông Thọ vẫn còn làm nàng kinh khiếp. Hiếu đứng dậy lại góc nhà, nhấc phone gọi tiệm downtown mà chủ nhân là một người Hoa hồi trước làm chung sở với Hiếu. Nói chuyện vài câu rồi anh gác máy, rồi trở lại bảo Vân. Tối nay nghỉ cũng được, người ta chưa cần mày lắm. Thật ra thì họ muốn mày đến trước một hôm để học việc. Nhưng mà thôi, đằng nào cũng trễ rồi, tối mai bắt đầu làm. Thôi, tao đi ngủ đây, nhớ khóa cửa lại. Vợ chồng Hiếu đứng dậy lên lầu, con bé Linh cũng lên theo. Bình thường nó nhốt mình trong phòng riêng, học bài hoặc nghe nhạc, ít khi xuống nhà dưới. Mẹ nó có ác cảm sẵn với Vân, nhưng nó thì lại dửng dưng, không thành kiến. Thi thoảng từ lúc rảnh rỗi, nó tận tình dạy Vân học tiếng Anh. Mọi người lên lầu rồi, Vân cũng uể oải vào buồng ngủ lấy quần áo đi tắm. Nàng cảm thấy khó chịu vì không có cách nào chứng minh cho cả nhà biết là nàng đã gặp ma thật. Toan bước ra, bỗng Vân nghe tiếng con chó nhà hàng xóm gầm gừ ngay sau chân nhà mình, sát cửa sổ buồng của Vân. Tay ôm bộ quần áo, Vân nhíu mày lắng nghe. Rồi thì một phút sau hình như nó chồm và những móng sắt của chân gào trước liên tục vào tường nhà Vân, làm nàng càng thêm khó chịu. Gần 3 tháng nay chưa bao giờ Vân thấy nó sang sân nhà mình. Dù là sân sau, nó hiền như cục đất, suốt ngày nằm lừ lừ ngoài hiên nhà, bên tay trái nhà Hiếu. Bỗng dưng tối nay con chó dở trứng. Vân đập bàn tay vào tường mấy cái để xua đuổi nó đi chỗ khác. Nhưng chẳng được, chỉ trong khoảng khắc, con chó bắt đầu tru lên trong đêm vắng lặng trong khu dân cư thưa thớt.
Nghe ai oán đến rợn người, vì tiếng cào vào vách, tiếng tru thảm thiết cứ điều luôn rồi chuyển sang tiếng sủa vang. Đôi khi như tắc nghẹn, Vân bực bội lắm, nếu nó cứ sủa như thế này thì làm sao cả nhà ngủ được. Nàng định chạy lên nói hiếu gọi điện thoại sang ông hàng xóm, bảo họ nhốt chó lại. Cái ông hàng xóm nhà này kỳ cục quá, tại sao không để chó trong nhà mà lại thả rông ngoài vườn khi đã bước vào mùa lạnh. Phần 1 của tác phẩm Bãi đất hoang sau nhà xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.